Bạn đã bao giờ nhìn xuống bánh xe hay chưa? Bất kể là chiếc xe máy bạn đi làm mỗi ngày hay là chiếc ô tô sang trọng, bất kể là xe đạp hay xe tải chở hàng nặng, tất cả chúng đều có một điểm chung, đó là chiếc lốp luôn mang màu đen. Thế giới quanh ta vô cùng rực rỡ, mọi bộ phận trên xe đều có thể cá nhân hóa và mang nhiều màu khác nhau. Chỉ trừ duy nhất một thứ, đó chính là những chiếc bánh xe. Chúng luôn đen xì, chúng luôn lặng lẽ lăn ở trên đường. Tại sao lại như vậy? Có phải các nhà máy lười pha màu hay không? Có phải màu đen là loại sơn rẻ tiền nhất hay không? Hay do một luật lệ nào đó bắt buộc mọi chiếc lốp phải có màu đen? Để hiểu về lốp xe, chúng ta phải đi tìm nguồn gốc của lốp xe trước. Thành phần chính của lốp xe là gì? Chắc bạn đã biết, đó chính là cao su. Hãy hình dung về những khu rừng cao su bạt ngàn. Bạn có biết dòng nhựa đó màu gì hay không? Nó có màu trắng sữa, trắng tinh khôi và cực kỳ đẹp mắt. Nhựa cao su tự nhiên khi mới lấy từ trên cây xuống, giống hệt như một cốc sữa tươi. Từ hàng trăm năm trước, con người đã biết đến sự tồn tại của loại nhựa này. Ban đầu người ta dùng nó để làm những vật dụng đơn giản. Họ làm ra những quả bóng nhỏ để chơi. Họ bôi nhựa lên vải để làm quần áo đi mưa. Họ dùng nhựa để chống thấm cho các con thuyền. Cao su tự nhiên rất mềm và có độ đàn hồi tốt. Kéo ra rồi nó co lại, rất tuyệt vời. Nhưng cao su tự nhiên có một nhược điểm chí mạng, nó cực kỳ nhạy cảm với thời tiết. Sự nhạy cảm này là một cơn ác mộng. Khi trời nắng to, nhiệt độ tăng cao, cao su tự nhiên sẽ mềm nhũn ra, nó chảy và dính nhớp nháp. Bạn chạm tay vào nó sẽ dính chặt lấy tay bạn. Còn khi mùa đông đến, nhiệt độ xuống thấp, cao su đó lại đông cứng lại, cứng như là đá, chỉ cần bẻ nhẹ là nó gãy vụn. Rõ ràng bạn không thể dùng thứ vật liệu sáng nắng chiều mưa này để làm lốp xe được. Khi xe chạy trên đường, bánh xe ma sát với mặt đường sẽ sinh ra rất nhiều nhiệt. Nếu dùng cao su tự nhiên nguyên chất, bánh xe sẽ nóng chảy ngay lập tức, xe sẽ bị đổ. Khách hàng sẽ phàn nàn, các nhà sản xuất đau đầu. Họ biết cao su là vật liệu tốt nhất để làm bánh xe vì nó êm ái, nhưng họ phải tìm ra cách khắc phục nhược điểm của nó. Họ cần làm cao su cứng cáp hơn, bất chấp mọi loại thời tiết. Và rồi một phép màu của khoa học đã xuất hiện. Câu chuyện gắn liền với một nhà nghiên cứu người Mỹ có tên là Chuck Goodyear. Tên của ông sau này được đặt cho một hãng lốp xe nổi tiếng trên thế giới. Ông đã dành gần như cả cuộc đời để nghiên cứu cao su. Ông khát khao tìm ra cách làm cho cao su không bị chảy nhão khi trời nóng. Ông trộn cao su với đủ mọi thứ hóa chất trên đời. Ông nghèo đến nước phải nhiều lần vào tù vì không trả được nợ, nhưng ông không bỏ cuộc. Và một ngày, may mắn đã mỉm cười. Trong một lần đang làm thí nghiệm trong bếp, ông vô tình đánh rơi một cục hỗn hợp. Hỗn hợp đó gồm cao su tự nhiên trộn với lưu huỳnh. Cục hỗn hợp rơi thẳng xuống một chiếc lò đang cháy nóng rực. Đáng lẽ ra theo lẽ thường, cao su sẽ chảy nhão nhoét. Nhưng không, thật kỳ diệu, khi ông lấy cục cao su ra khỏi lò, ông phát hiện ra nó biến đổi hoàn toàn. Nó không hề nhớp nháp mà nó trở nên vô cùng cứng cáp. Nó dai hơn hẳn, ông kéo nó mạnh ra, nó lại bật trở lại hình dáng ban đầu. Ông vứt nó ra ngoài trời băng tuyết, nó không bị giòn gãy. Ông hơ nó trên lửa lớn, nó không bị chảy lỏng. Quá trình này sau đó được gọi là lưu hóa cao su. Nhờ có phát minh lưu hóa thì ngành công nghiệp ô tô mới thực sự cất cánh. Người ta bắt đầu lấy cao su lưu hóa để làm lốp xe. Những chiếc ô tô đầu tiên được sản xuất hàng loạt ra đời, nổi tiếng nhất là chiếc xe Ford Model T huyền thoại. Nhưng lúc này thì cũng chưa liên quan đến màu đen. Và bạn biết điều gì thú vị nhất ở những chiếc lốp xe thời kỳ đầu hay không? Chúng có màu trắng. Đúng vậy, màu trắng toát, hoặc cùng lắm là màu xám nhạt, bởi vì cao su tự nhiên vốn màu trắng. Người ta có trộn thêm oxit kẽm để lốp cứng hơn một chút, và nó càng làm cho lốp màu trắng hơn. Những chiếc ô tô cổ điển sơn đen bóng loáng kết hợp với 4 chiếc bánh xe màu trắng thì cũng khá là thú vị, trông khá là sang trọng, quý phái và nghệ thuật. Nhưng vẻ đẹp hào nhoáng đó đã nhanh chóng trở thành một thảm họa tồi tệ. Lốp trắng trông thì rất đẹp ở trong phòng trưng bày, nhưng mang ra ngoài đường thì nó bộc lộ những điểm yếu chết người. Lốp cao su thời bấy giờ dù đã được lưu hóa nhưng vẫn cực kỳ mỏng manh. Độ chống mài mòn của nó rất thấp. Đường xá ngày xưa không được trải nhựa láng mịn như bây giờ, chủ yếu là đường đất đá, đường dài sỏi lởm chởm. Những chiếc lốp trắng tự nhiên cọ sát vào lớp sỏi đá sắc nhọn đó. Hậu quả, chiếc lốp bị bào mòn với một tốc độ kinh hoàng. Những chiếc lốp trắng thời kỳ đầu thường chỉ có tuổi thọ khoảng 80 cây số. Nếu bạn lái xe từ thành phố này sang thành phố bên cạnh, rất có thể bạn chưa đến nơi thì lốp đã rách nát. Chưa dừng lại ở đó, lốp trắng còn bộc lộ một nhược điểm vô cùng buồn cười, đó là nó rất bẩn. Ngành công nghiệp giao thông vận tải đứng trước một rào cản khổng lồ. Xe ô tô chạy bằng động cơ thì mạnh mẽ đấy, nhưng bánh xe thì lại yếu quá. Thế giới cần một giải pháp đột phá. Họ cần một chất liệu gì đó độn vào cao su, làm cho nó dai như đỉa, cứng như thép, nhưng vẫn giữ được độ êm ái khi nhún nhảy. Câu trả lời cuối cùng lại không đến từ phòng thí nghiệm cao cấp đầy kính. Nó đến từ một nhà máy, và một nhà máy công nghiệp đen ngòm. Giải pháp cứu mạng cho ngành lốp xe mang tên Carbon Black.
Ở Việt Nam chúng ta hay gọi nôm na là muội than. Nhưng mà cái muội than này nó không phải là cái muội than mà dính vào cái nhọ nồi bám dưới đáy nồi củi nhà chúng ta ngày xưa. Nó cũng không phải là bụi than củi bạn dùng để nướng thịt. Carbon black, muội than, là một sản phẩm phụ của ngành công nghiệp dầu mỏ. Nó là một loại vật liệu kỹ thuật cao cấp. Dù màu sắc của nó thì trông rất là bình thường. Người ta tạo ra nó bằng cách đốt cháy không hoàn toàn các loại dầu cặn hoặc là nhựa đường trong một môi trường kiểm soát cực kỳ nghiêm ngặt. Thiếu oxy, dầu cặn sẽ không cháy hết thành tro. Nó biến thành những đám khói đen đặc. Khi thu thập đám khói này lại, người ta thu được một lượng bột màu đen vô cùng mịn màng. Hạt muội than này nhỏ đến mức khó tin. Kích thước của nó được đo bằng nanomet. Nó mịn đến mức có thể len lỏi vào bất kỳ nơi nào. Vào khoảng năm 1912, các kỹ sư làm việc tại công ty lốp xe BF Goodrich đã nảy ra một ý tưởng điên rồ. Họ mang thứ bột đen xì rẻ tiền này trộn thử vào mủ cao su tự nhiên. Trước đó họ đã thử với việc sản xuất bút sáp màu và thấy muội than tạo màu rất tốt. Giờ họ thử xem nó có làm cao su tốt hơn không. Kết quả thu được đã làm chấn động toàn bộ giới kỹ sư thời bấy giờ. Khi được nhào trộn với tỷ lệ khoảng 30%, những hạt muội than li ti chui tọt vào bên trong khối cao su. Hỗn hợp cao su trộn muội than này trở thành một siêu vật liệu. Khả năng chịu lực kéo giãn của lốp xe tăng vọt lên gấp hàng chục lần. Độ mài mòn của lốp xe lúc này cũng đạt đến mức không tưởng. Chiếc lốp có thể vô tư nghiến qua mặt đường sỏi đá. Nó ma sát liên tục với lớp nhựa đường nhám mịn. Nó cày ải qua các công trường đầy đất cát. Nhưng độ hao mòn diễn ra cực kỳ chậm. Tuổi thọ của một chiếc lốp xe ngay lập tức nhảy vọt từ 80 cây số lên hàng chục nghìn cây số. Người ta chấp nhận đánh đổi. Màu trắng đẹp đẽ nhưng vô dụng, màu đen xấu xí nhưng cứu mạng con người và tiết kiệm túi tiền. Lốp xe màu đen chính thức thống trị thế giới và nó giữ ngôi vương đó cho đến tận ngày hôm nay. Đọc đến đây, chắc nhiều người sẽ thắc mắc, chúng ta đang sống trong thế kỷ 21, khoa học kỹ thuật cực kỳ phát triển, con người chế tạo ra tàu vũ trụ bay lên sao Hỏa. Tại sao chúng ta không tìm ra một chất nào đó trong suốt, vừa bền như muội than, vừa chịu nhiệt, lại vừa giữ được màu sắc sặc sỡ cho lốp xe? Câu trả lời ngắn gọn là có, chúng ta hoàn toàn làm được. Các kỹ sư đã tìm ra chất thay thế từ lâu lắm rồi, nhưng không ai muốn bán nó và cũng chẳng ai muốn mua nó. Thực ra các tập đoàn sản xuất lốp xe hàng đầu thế giới chưa bao giờ từ bỏ ý định tạo ra lốp xe màu. Vào những năm 1990, hãng lốp Michelin nổi tiếng của Pháp đã làm chấn động thị trường. Họ tung ra một dòng lốp xe thử nghiệm có màu sắc sặc sỡ, nào là xanh lá cây tươi mát, nào là đỏ thể thao, nào là vàng chanh nổi bật. Để làm được điều không tưởng này, các kỹ sư hóa học đã loại bỏ hoàn toàn muội than màu đen ra khỏi công thức nhào trộn. Họ thay thế bằng một chất liệu mới có tên là silica. Silica là một hợp chất được chiết xuất từ cát. Bản chất của silica có màu trắng tinh khiết hoặc trong suốt. Nhờ sự trong suốt này, nhà sản xuất có thể dễ dàng thêm bột màu vào để nhuộm lốp xe thành bất kỳ màu gì họ thích. Silica cũng có khả năng kết dính các phân tử cao su rất tốt. Nó giúp lốp xe bám chặt xuống mặt đường ướt để chống trơn trượt. Nó làm giảm lực cản lăn, giúp xe chạy nhẹ hơn và tiết kiệm xăng hơn. Vậy tại sao dự án lốp xe rực rỡ màu sắc kia lại bị khai tử nhanh chóng? Tại sao ngày nay bạn ra đường không hề thấy chiếc lốp nào màu vàng hay là lốp màu xanh? Nguyên nhân đến từ tính thực dụng lẫn tàn nhẫn của đường phố. Những kỹ sư ngồi trong phòng thí nghiệm sạch sẽ đã quên mất đi một sự thật cơ bản. Lốp xe là bộ phận phải hứng chịu nhiều chất bẩn nhất trên một chiếc ô tô. Đó là lúc người ta nhận ra sự vĩ đại của màu đen. Màu đen của lốp xe ban đầu là một sự ép buộc về mặt kỹ thuật hóa học, nhưng theo thời gian dài, nó trở thành một tiêu chuẩn vàng về mặt thiết kế. Màu đen có một quyền năng đặc biệt, đó là trung tính. Trong thiết kế ô tô, các hãng xe đua nhau tạo ra những màu sơn nổi bật nhất để thu hút khách hàng. Bạn tưởng tượng xem, nếu lốp xe không phải là màu đen, màu của lốp xe và thân xe sẽ là một cực hình. Xe màu đỏ lốp màu xanh thì rất là kịch cỡm, xe màu trắng lốp đỏ thì quá loè loẹt. Nhưng lốp màu đen thì lại thỏa mãn tất cả. Lốp màu đen kết hợp cực kỳ hoàn hảo với bất kỳ màu sơn thân xe nào. Dù thân xe có rực rỡ hay trầm mặc, bộ lốp đen bên dưới luôn tạo ra một cảm giác vững chãi, nam tính và đầy uy lực. Nó tạo ra độ tương phản cần thiết để làm nổi bật thiết kế phần thân xe với những chiếc la răng hợp kim sáng bóng kim loại. Hình dáng đi liền với chức năng, sự thô ráp, lầm lì của khối cao su đen bóng ấy tạo ra một sự tin cậy tuyệt đối. Trông nó sẵn sàng nuốt trọn mọi cung đường xấu nhất mà không hề nao núng. Trải qua hơn 100 năm lịch sử, ngành công nghiệp ô tô đã thay đổi chóng mặt. Động cơ đốt trong mạnh mẽ hơn, tiêu tốn ít xăng hơn, chuyển sang động cơ điện êm ái, vô lăng mượt mà, hệ thống phanh an toàn hơn, tự động xử lý, màn hình điều khiển nhạy bén như điện thoại thông minh. Gần như mọi chi tiết trên xe đều được tái tạo và thiết kế lại hàng năm. Thế nhưng có một thứ vẫn kiên cường giữ nguyên bản chất của nó suốt hơn một thế kỷ, đó chính là những chiếc lốp xe màu đen. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.